thiệu. Trong cuộc đời, chúng ta thường dễ dàng tha thứ cho những kẻ lầm đường, biết quay đầu nhưng lại khắt khe với người lương thiện chỉ vì một sai lầm nhỏ. Đó là nghịch lý mà câu chuyện Lãng Tử và Người Thiện muốn gửi gắm. Đây là câu chuyện về Tùng, kẻ từng vấy máu trên thanh đao của mình, và Quân, người cả đời song ánh sáng của lòng nhân tử. Một người từng gây ra tội ác nhưng lại tìm được sự tha thứ khi quyết tâm sửa sai, trong khi người kia dù làm thiện cả đời, chỉ vì một lần nóng giận mà mất đi tất cả sự kính trọng. Qua từng chi tiết đầy cảm xúc, câu chuyện dẫn dắt ta nhìn lại chính mình. Chúng ta đánh giá người khác bằng thành kiến hay lòng trắc ẩn. Chúng ta có thể đứng vững trên con đường mình chọn, bất chấp ánh mắt đời người. Lãng Tử và Người Thiện không chỉ là một câu chuyện, đó là lời nhắc nhở nhẹ nhàng rằng ai cũng có thể thay đổi. Và sai lầm không định nghĩa con người. Điều quan trọng là cách ta đối mặt và sửa sai. Lãng Tử và Người Thiện. Làng Thạch Lâm có một truyền thuyết về hai con đường dẫn qua rừng, con đường tội lỗi và con đường nhân ái. Người trong làng tin rằng ai chọn đúng con đường sẽ nhận được phước lành, còn đi sai sẽ gặp quả báo suốt đời. Nhưng trong thực tế, điều làm nên truyền thuyết lại là câu chuyện về hai người đàn ông đối lập. Ngày xưa có một kẻ tên là Tùng, được mệnh danh là Đao Phủ Tùng. Hắn lớn lên trong nghèo khổ, sống sót nhờ trộm cắp và sau này thành kẻ cướp khét tiếng. Tùng gây ra vô số tội ác, từ cướp bóc, hành hung đến giết người. Đao của hắn không biết bao lần nhuốm máu. Người trong làng nhắc đến hắn là rùng mình, căm hận. Tùng cười khẩy, cho rằng cuộc đời là nơi mạnh được yếu thua, chỉ có kẻ ngu ngốc mới lo nhân nghĩa. Cùng thời, có một người tên Quân. Quân là một người thợ mộc sống giản dị và được mọi người kính trọng vì tấm lòng hiền hậu. Anh không chỉ giỏi nghề mà còn luôn giúp đỡ người nghèo, dạy trẻ mồ côi và chăm sóc những cụ già không nơi nương tựa. Quân được coi là tấm gương sáng, một người thiện lành. Một ngày nọ, Tùng đột nhiên biến mất khỏi vùng đất. Người ta đồn rằng hắn đã chết trong một cuộc đụng độ với đám cướp khác. Không ai ngờ nhiều năm sau, Tùng trở lại Thạch Lâm, nhưng hắn không còn là kẻ máu lạnh ngày xưa. Tùng đến trước cổng làng, đặt thanh đao xuống đất, quỳ gối và nói: "Ta đã buông đao. Từ nay ta muốn sống cuộc đời khác." Ban đầu dân làng không tin, họ xua đuổi Tùng, thậm chí ném đá vào hắn. Nhưng Tùng không hề phản kháng. Hắn kiên nhẫn ở lại, lặng lẽ giúp việc nặng trong làng, sửa chữa nhà cửa, khai hoang ruộng đất. Ngày qua ngày, sự kiên trì của Tùng làm dân làng dần thay đổi cách nhìn. Họ không còn thấy một Đao Phủ Tùng mà là một lãng tử quay đầu. Người ta bắt đầu chấp nhận hắn, thậm chí khen ngợi sự cải tà quy chính này. Trong khi đó, Quân vẫn sống đời thiện lành. Nhưng một biến cố xảy ra. Mùa đông năm ấy, lũ lụt làm mất sạch mùa màng. Quân phải gánh nợ lớn để nuôi gia đình và những người anh cưu mang. Một hôm, một lái buôn giàu có đến mướn Quân làm đồ gỗ. Sau khi giao hàng, lái buôn cố ý ép giá trả ít hơn thỏa thuận. Quân giận dữ, trong lúc mất kiểm soát, đã đánh ông lái buôn bị thương. Đó là lần đầu tiên trong đời Quân làm một việc sai trái. Cả làng bàng hoàng, người ta bàn tán rằng Quân lộ nguyên hình. Những lời mỉa mai chỉ trích ào ào đổ xuống. Một số người thậm chí không muốn nhờ Quân làm đồ gỗ nữa. Cả cuộc đời làm việc thiện của anh bỗng chốc bị phủ nhận. Quân buồn bã, tâm sự với Tùng, lúc này đã trở thành một người được dân làng tin tưởng. Tại sao anh, một kẻ làm bao nhiêu việc ác, chỉ cần buông đao là được tha thứ? Còn tôi, làm việc thiện cả đời, chỉ một lần sai lầm lại bị ruồng bỏ. Tùng trầm ngâm một lúc, rồi trả lời: "Quân à, đời người giống như một ngọn núi. Khi anh đã leo lên đỉnh cao, chỉ cần trượt chân một lần là mọi người nhìn thấy ngay. Còn tôi, từ vực sâu bước lên, mỗi bước tiến đều khiến người ta ngạc nhiên. Nhưng đừng quên, điều quan trọng không phải ánh mắt người đời, mà là chính con đường mà anh chọn đi." Thời gian trôi qua, câu chuyện của Tùng và Quân được truyền lại. Người ta bắt đầu hiểu rằng không ai hoàn hảo cả đời, cũng chẳng ai tồi tệ mãi mãi. Điều quan trọng là sau mỗi sai lầm ta có dám sửa sai hay không, và liệu có kiên trì bước tiếp trên con đường mình tin là đúng. Về sau suốt đời làm việc gian ta, buông đau phút chốc thành người quay đầu.
người tốt cả đời dốc lòng thiện lương. Lỡ sai một lần bị người nguyên rủa, kẻ ác chỉ cần một lần quay về. Được gọi là từ thật là dễ thương, người hiền chỉ một lần làm điều sai. Cả đời trước mắt như bao oan nghiệt, lỡ sai một bước chẳng được thứ tha. Người đời nghiêng ngã gọi là bại hoại, bao năm thiện tâm hóa thành vô ích. Cuộc đời như thế thật là chua cay, kẻ ác chỉ cần một lần quay về. Được gọi là từ thật là dễ thương, người hiền chỉ một lần làm điều sai. Cả đời trước mắt như bao oan nghiệt, kẻ ác chỉ cần một lần quay về. Được gọi là từ thật là dễ thương, người hiền chỉ một lần làm điều sai. Cả đời trước mắt như bao oan nghiệt, tháng năm chẳng ai tưởng tượng. Gương mặt lòng người đều sẽ thay đổi, chỉ một lần sai mà thành kẻ ác. Sống sao cho tròn chẳng thể giữ đó, kẻ ác chỉ cần một lần quay về. Được gọi lãng tử thật là dễ thương, người hiền chỉ một lần làm điều sai. Cả đời trước mắt như bao oan nghiệt.